kính chào quý vị và bà con. Mời quý vị và bà con cùng theo dõi bản tin thời tiết nông vụ ngày 22 tháng 9 trên đài chuyển đổi số VTC. Thưa bà con, do hoạt động của gió mùa Tây Nam vẫn còn duy trì nên mưa dông vẫn diễn ra tại các tỉnh thành phía Nam, chủ yếu tập trung về chiều tối. Trong cơn dông, bà con vẫn cần đề phòng với nguy cơ xuất hiện những hiện tượng cực đoan như lốc sét và gió giật mạnh. Ban ngày trời vẫn có những khoảng nắng nhẹ, nhiệt độ cao nhất ngày phổ biến ở khoảng từ 30 cho đến 33 độ ở tại các tỉnh Nam Bộ, còn ở Tây Nguyên sẽ là từ 28 cho đến 31 độ. Thưa bà con, hành lá được trồng quanh năm để phục vụ cho nhu cầu của người dân. Tuy nhiên, trồng hành lá vào mùa mưa ở các tỉnh thành phía Nam thường có nhiều bất lợi do dịch hại nhiều, năng suất chất lượng giảm mạnh. Vì thế, để canh tác cây hành lá trong mùa mưa, bà con cần chú ý như sau. Chọn những nơi đất có bờ cao hoặc ruộng không bị ngập nước để trồng. Riêng đối với những ruộng có địa hình thấp, trước hết phải làm đất lên liếp cao ráo, chiều ngang mặt liếp trồng hành vào mùa mưa phải rộng hơn mùa nắng, có mương rãnh thoát nước. Trong quá trình làm đất, bà con nên kết hợp bón lót phân chuồng hoai mục hoặc là phân hữu cơ sinh học và bón vôi, đồng thời tăng lượng phân lân cho đất nhằm khử chua và tăng độ phì. Lưu ý là nên trồng với khoảng cách hàng từ 30 cho đến 35 cm, cây cách cây từ 25 cho đến 30 cm, khoảng cách rãnh giữa hai liếp rộng từ 30 cho đến 35 cm, trồng với lượng giống từ 210 đến 240 kg trên 1.000 m². Vào mùa mưa thì bà con nên sử dụng rơm rạ để phủ lên liếp trồng hành, đồng thời để giúp cây phát triển nhanh hơn thì dùng chày có đầu nhọn tỉa lỗ với độ sâu từ 2 cho đến 3 cm rồi cấy hành vào. Tuyệt đối là không tỉa lỗ quá sâu từ 4 cho đến 5 cm vì khi mưa nhiều, nước mưa sẽ đọng lại ở lỗ đã tỉa, gây ra hiện tượng thối rễ hành. Trong quá trình trồng, bà con nên thường xuyên tỉa bỏ các lá già, lá bị sâu bệnh nhằm tạo độ thông thoáng trên mặt liếp, giảm độ ẩm, góp phần hạn chế sự phát sinh, phát triển và gây hại của sâu bệnh. Khi chăm sóc tránh làm xây xát cây, ngoài ra thì bà con cần làm cỏ thường xuyên để hạn chế đến mức tối đa sự cạnh tranh dinh dưỡng của cỏ với cây trồng, đồng thời loại bỏ được nơi trú ngụ, ẩn nấp và nguồn lây lan của nấm bệnh, côn trùng gây hại cho cây hành. Trong những đợt có mưa to, bà con cần khơi thông mương rãnh càng sớm càng tốt để thoát nước nhanh, không để ngập nước dễ gây thối rễ, chết cây và tạo điều kiện cho nấm bệnh phát sinh, phát triển và gây hại. Khi mưa nhiều, tuyệt đối không nên dùng các chất kích thích sinh trưởng, chỉ nên dùng các sản phẩm hữu cơ sinh học giúp tăng cường bộ rễ, giúp rễ phát triển tốt và khỏe mạnh, cung cấp thêm phân vi lượng giúp cứng cây, không bị cháy đầu hành lá. Bà con có thể sử dụng thuốc bảo vệ thực vật theo đúng chỉ dẫn, đồng thời phải bảo đảm thời gian cách ly từ 7 đến 14 ngày trước khi thu hoạch để bảo đảm an toàn cho người tiêu dùng. Tiếp tục với tình hình thời tiết, tại khu vực Bắc Trung Bộ phổ biến ít mưa, ngày nắng, với nhiệt độ cao nhất ngày mai dao động trong khoảng từ 32 cho đến 34 độ. Còn ở khu vực Trung và Nam Trung Bộ tiếp tục có mưa rào rải rác, mưa dông xảy ra bất chợt trong ngày nhưng tập trung nhiều hơn vào thời điểm chiều tối và đêm. Nhiệt độ cao nhất dao động từ 31 cho đến 33 độ. Trở ra với Bắc Bộ, ngày mai vẫn duy trì thời tiết tốt, phổ biến có mưa ở vài nơi và ngày có nắng, với nền nhiệt trưa chiều sẽ là từ 31 cho đến 34 độ, có nơi cao hơn 34 độ. Và tiếp theo mời bà con cùng theo dõi phần dự báo chi tiết cho đêm nay và ngày mai cho các khu vực trên cả nước. Ở phía Tây Bắc Bộ, mây thay đổi, ngày nắng, đêm có mưa rào và dông ở vài nơi, gió nhẹ. Nền nhiệt thấp nhất từ 23 cho đến 26 độ, cao nhất sẽ là từ 31 cho đến 34 độ. Phía Đông Bắc Bộ, mây thay đổi, ngày nắng, đêm có mưa rào và dông ở vài nơi, gió Đông Bắc đến Đông cấp 2, cấp 3. Nền nhiệt thấp nhất từ 24 cho đến 27 độ, cao nhất sẽ là từ 31 cho đến 34 độ. Các tỉnh từ Thanh Hóa cho đến Thừa Thiên Huế, mây thay đổi, ngày nắng, phía Bắc phổ biến ít mưa, phía Nam có mưa rào nhẹ ở vài nơi, gió nhẹ. Nền nhiệt thấp nhất từ 24 cho đến 27 độ và cao nhất sẽ là từ 31 cho đến 34 độ. Các tỉnh ven biển từ Đà Nẵng cho đến Bình Thuận, mây thay đổi, chiều tối và đêm có mưa rào rải rác và có nơi có dông, ngày có mưa rào ở vài nơi, gió nhẹ. Nền nhiệt thấp nhất từ 24 cho đến 27 độ, cao nhất từ 30 cho đến 33 độ. Tại Tây Nguyên, mây thay đổi, ngày nắng gián đoạn, chiều tối có mưa rào và dông rải rác, gió nhẹ. Trong cơn dông có khả năng xảy ra lốc sét và gió giật mạnh. Nền nhiệt thấp nhất từ 21 cho đến 24 độ và cao nhất sẽ là từ 28 cho đến 31 độ. Tại các tỉnh Nam Bộ,
Mây thay đổi, ngày nắng gián đoạn, chiều tối có mưa rào và dông, gió Tây Nam cấp 2, cấp 3. Trong cơn dông có khả năng xảy ra lốc sét và gió giật mạnh. Nền nhiệt thấp nhất từ 23 cho đến 26 độ và cao nhất là từ 30 đến 33 độ. Bản tin thời tiết nông vụ cũng xin được khép lại tại đây. Xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại quý vị trong các bản tin tiếp theo.